Xin chào nha, bảo dưỡng làm nồi cho Honda Sonic. Thì đối với Sonic đi trong một thời gian thì bố nồi, lá sắt, lò xo te tua hết anh em ha, và tiến hành làm một bộ nồi mới. Thì đối với chiếc xe này thì khi mà tháo lá sắt ra thì gần như là bị cháy hết anh em ha. Lá sắt bây giờ nó đen thùi lùi hết rồi. Lá sắt nó đã chuyển qua màu đen của titan luôn rồi, qua khỏi titan luôn rồi, chuyển qua thành màu đen cháy khét hết rồi. Cái đế nồi anh em đi trong một thời gian thì nó sọc nặng như vậy ha. Thì đối với những cái cặp đế mà sọc nặng như vậy thì có một cách duy nhất là thay cặp đế mới anh em nhé. Như vậy thì khi mà anh em vô số nó mới ngọt ngào được, nó không có bị sượng, không bị hóc nhé. Bảo dưỡng xong xe. Đây là một con Sonic vừa làm xong full nồi anh em nhé, làm nồi, làm phốt bơm nước. Rider thì mình tiến hành làm trên cổ. Thì làm trên cổ cơ bản thì bên mình làm chuẩn cho anh em, bảo hành cho anh em là 6 tháng nhé. Tất cả lỗi kỹ thuật thì bên mình đều xử lý hết lại cho anh em. Lên bô và dọn đồ chơi xe.